Con trai của đại gia lái xe gặp tai nạn bị thương nặng. Mẹ ép tôi trở thành người hiến máu. Vì thế tôi bị ép hiến máu trong phòng khám không giấy phép. Cuối cùng bị rút hết máu mất mạng. Nhưng sau khi chết tôi mới biết, tôi mới là con trai ruột của đại gia. Bà ta không chỉ để con trai ruột chiếm chỗ của tôi, cướp đi cuộc đời của tôi, mà còn cố tình hại tôi mất mạng, khiến đại gia cảm thấy tội lỗi. Để tạo quan hệ, mở mắt ra, tôi đã được trọng sinh lại khi bị mẹ lừa đi phòng khám tư để hiến máu. Ngày hôm đó, con trai ngoan, một khi con đi hiến máu, đại gia nghĩ về con tốt hơn, nhà chúng ta cũng có thể sống tốt hơn. Con cũng không muốn mẹ mãi chịu khổ chứ. Hằng Vũ, mẹ xin con, hãy coi như là con cầu nguyện cho mẹ. Có thể cứu được một mạng là phúc khí của con. Phúc khí này con có nhận không? Con trả lời đi chứ. Mẹ dạy con như thế nào? Ích kỷ, chỉ biết lợi ích, sợ chết không dám đối mặt. Chỉ là hiến chút máu thôi mà. Chẳng phải là lấy mạng của con. Vừa rồi tôi thật sự mới nhận ra mình đã được trọng sinh. Không thể kiểm soát được lòng hận thù trong mình. Miệng đi nhanh hơn đầu. Không nghĩ đến những điều này. Giờ tôi hối hận rồi. Vừa rồi không nên quá nóng vội. Với Lý Quế Phân làm rõ mặt mũi. Vậy sau này còn làm sao thực hiện kế hoạch? Vì vậy tôi che mặt lại, với vẻ mặt tội nghiệp, cùng với giọng khóc nức nở gọi mẹ. Con sai rồi, con đi với mẹ, đi mà. Nhưng mẹ cũng phải đi với con, đúng không? Chỉ cần tôi đồng ý, Lý Quế Phân chắc chắn sẽ đáp ứng mọi yêu cầu của tôi. Trong mắt bà ta, tôi vẫn là đứa con trai mà đời trước luôn nghe lời bà ta. Để làm hài lòng ông, khi tôi và Lý Quế Phân bước vào phòng làm việc, vẫn có người của đại gia đi theo. Vừa mới bước vào, khi bác sĩ định chuẩn bị lấy máu của tôi đột nhiên lên tiếng gọi mẹ. Mẹ cũng làm một chút việc thiện đi. Chúng ta cùng nhau làm việc thiện tích đức đi. Mẹ à, làm sao có thể phù hợp nhóm máu với con trai của đại gia được? Mặc dù tôi chưa kiểm tra, nhưng chắc chắn là không giống nhau. Tôi cũng chắc chắn không có nhóm máu giống con trai đại gia đâu. Chúng ta nên kiểm tra thêm một chút. Con trai đại gia sẽ có thêm một cơ hội. Mẹ vừa nói muốn con làm việc thiện tích đức mà. Chúng ta là mẹ con ruột mà. Nếu con có thể phù hợp, mẹ chắc chắn cũng có thể phù hợp. Càng nhiều người thì càng thêm phần sức lực. Làm sao mà nhóm máu của mẹ không hợp mẹ à? Nói được một nửa, Lý Quế Phân im lặng. Ánh mắt của bà ta lảng tránh. Lúc này tôi mới biết, Lý Quế Phân đã biết mọi chuyện từ lâu rồi. Dẫn tôi đến làm xét nghiệm là để tránh sự nghi ngờ của đại gia, chỉ làm cho xong chuyện. Cái kịch bản thú vị này. Không sao đâu. Mẹ à, chính mẹ đã dạy con làm việc thiện tích đức. Mẹ à, mọi người nghĩ sao? Những người nghe tôi nói câu càng nhiều người thì càng thêm phần sức lực, cũng gật đầu đồng ý. Lý Quế Phân thấy mọi chuyện đã quyết định, chỉ biết ngồi xuống một cách bất đắc dĩ. Bà ta siết chặt đùi tôi, cắn răng nhếch miệng nói nhỏ, trở về nhà đi, sẽ tính sổ với tôi. Mẹ à, chẳng phải mẹ đã dạy con như vậy sao? Dạy con phải tàn nhẫn, dạy con phải làm mọi cách để đạt được mục đích. Lý Quế Phân đã bị phản tác dụng. Bà ta chỉ biết rút tay lại. Nhưng khi chuẩn bị rút máu, tôi giơ tay lên, mới bắt đầu thu tay lại. Lý Quế Phân vội vã. Hạng Vũ, con làm gì vậy? Mẹ à, mẹ đã dạy con, hãy nhường nhịn, hay là mẹ làm trước đi. Lý Quế Phân còn chưa kịp từ chối, bác sĩ đã không kiên nhẫn đưa kim cắm vào mạch máu của Lý Quế Phân. Lý Quế Phân đau đến mức la lên, ngay lập tức nhảy khỏi ghế. Máu của Lý Quế Phân được đưa đi xét nghiệm trước. Tôi run rẩy đưa cánh tay ra. Chỉ vừa thấy kim, tôi liền ngã ra đất. Cả phòng lập tức hỗn loạn.
Tôi giả vờ ngất đi không dậy nổi. Bác sĩ lại đến kiểm tra tình hình. Thấy đứa trẻ có vẻ bị ngất vì sợ máu hoặc sợ kim. Con trai của một người đại gia tai nạn. Mẹ ép tôi đi hiến máu cứu con đại gia, khiến tôi bị mất mạng vì hiến quá nhiều máu. Sau khi chết mới biết, hóa ra tôi mới là người giàu nhất. Tôi được sống lại một lần nữa. Tôi lập tức lên kế hoạch để mẹ tôi là người hiến máu. Ngất xỉu chẳng phải, chỉ là cảm giác choáng váng thôi mà, chẳng có gì nghiêm trọng. Hay là bây giờ mẹ rút đi? Làm việc thiện tích đức luôn là quy tắc gia đình tôi. Mẹ rốt cuộc có hiểu biết y học không vậy? Ngất xỉu thì làm sao hiến máu? Chỉ có hạng người vô dụng mới ngất xỉu. Tại sao lại ngất xỉu đúng lúc này? Nếu mất cơ hội này, mẹ sẽ không còn cơ hội thoát khỏi cảnh nghèo khó nữa. Lúc đó chúng ta tha hồ hưởng thụ. Hóa ra tôi diễn rất đạt. Lừa được Lý Quế Phân. Không lâu sau, kết quả xét nghiệm của Lý Quế Phân đã có. Với kết quả nhỏ máu giống với của tôi. Lý Quế Phân hiện rõ ràng là chưa biết gì cả. Nếu không bà ta đã không phòng bị gì mà đi theo tôi. Tôi nửa mở mắt, nhìn thấy Lý Quế Phân còn ngơ ngác bước tới. Nhưng khi nhìn thấy nhỏ máu, bà ta đã sốc. Bà ta đứng ngay ra. Mẹ ơi, con không sao rồi. Có thể xét nghiệm nhỏ máu rồi. Nhanh lên, làm đi. Nhưng những người ngồi đây đâu phải người hiểu biết. Huống chi trước khi báo cáo xét nghiệm máu này đến tay Lý Quế Phân, chắc chắn đã qua tay đại gia rồi. Mẹ đã đủ điều kiện hiến máu rồi. Con trai cô yếu thế này, con phải rút máu của cậu ấy nữa à? Cô làm mẹ kiểu gì vậy? Hơn nữa, tiểu thiếu gia hiện đang cần máu gấp. Ai có thời gian đợi kết quả chứ? Cơ thể cô trông khỏe mạnh hơn đứa trẻ nhiều. Thằng bé mảnh mai, chưa chắc đã rút được bao nhiêu máu. Nói xong, bác sĩ ra hiệu cho những người kia. Cả nhóm lập tức kéo Lý Quế Phân đến phòng truyền máu. Lý Quế Phân vừa giãy giụa vừa hét lớn. Con trai tôi cũng có thể làm được mà. Cơ thể tôi không tốt. Lỡ như bị bệnh truyền cho tiểu thiếu gia thì sao? Lúc nãy không phải bà còn nói, gia đình bà luôn làm việc thiện tích đức sao? Với tư cách là bậc trưởng bối, là mẹ, bà không phải là tấm gương mẫu mực sao? Những người kia siết chặt Lý Quế Phân. Dù bà có giãy giụa thế nào cũng vô ích. Lý Quế Phân hoàn toàn bị kẹt trong phòng rút máu. Tôi nhìn qua kính thấy sắc mặt bà ấy ngày càng tái nhợt. Khi tôi chạy đến phòng cấp cứu, thấy ông chủ lớn đứng thẳng lưng như thường lệ. Nhưng khi nhìn thấy đứa trẻ nằm trên giường bệnh, cơ thể đã suy sụp. Tôi giả vờ vô tình đi qua, va phải ông chủ lớn. Ông ấy nhìn tôi, sắc mặt hốc hác. Ánh mắt vốn mờ tối bỗng lóe lên một tia ngạc nhiên. Với diện mạo của tôi không tin ông chủ lớn không nhận ra. Quá hay đi. Xin lỗi. Chú ơi, cháu không cố ý đâu. Con trai của chú có cần truyền máu không? Mẹ cháu đang rút máu. Hy vọng con trai chú sẽ bình an. Đứa trẻ này còn nhỏ tuổi đã không học hành đàng hoàng, lại đi đua xe. Chắc chú dạy dỗ chưa nghiêm. Con thật dễ thương quá đi. Trước đây con đã xem qua tin tức về chú. Chắc hẳn chú rất chăm chỉ làm việc vì con cái. Không ai là người hoàn hảo. Gia đình và công việc vốn rất khó cân bằng. Đây chỉ là một tai nạn thôi mà. Hả? Nếu như Hào Hạo hiểu chuyện như cậu thì tốt biết mấy. À, con bao nhiêu tuổi rồi? Sinh nhật của con là khi nào? Vừa dứt lời, tôi biết ông ấy chắc đã nghi ngờ tôi vì nhìn ông ta hỏi như vậy là đủ hiểu. Ông ấy đã hoạt động trong giới thương mại nhiều năm. Kỹ xảo và sự khôn ngoan của ông ấy làm sao có thể kém được. Những suy nghĩ nhỏ bé của Lý Quế Phân trước mặt ông chủ lớn chẳng là gì cả.
Vì vậy tôi đã nói ra ngày tháng năm sinh chính xác của mình. Ra mà thôi. Sắc mặt của ông chủ lớn càng trở nên kinh ngạc. Đúng rồi, trước đây mẹ tôi có nói. Tôi chính là sinh ra tại bệnh viện này. Có một người giàu có đã đụng phải mẹ tôi khi lái xe. Để giải quyết chuyện này, ông ấy đã đưa mẹ tôi đến đây để sinh con. Thế nhưng chú à, chú hỏi tôi chuyện này làm gì vậy? Đơn giản vì chú là bố của con.